Chào mừng quý vị đến với chương trình Duyên và những nốt nhạc. Rất vui khi được gặp lại cả nhà trong chương trình Hoa học trò. Nghe cái tên thôi cũng dường như làm chúng ta trẻ lại phải không quý vị? Chương trình xin cảm ơn những thư đóng góp cũng như chia sẻ tâm tình, tình cảm của quý vị trong thời gian vừa qua với chương trình. Đó cũng là những lời động viên và đóng góp chân thành nhất để chương trình ngày càng hay hơn và được yêu mến nhiều hơn. Không biết ai trong chúng ta cũng đã từng là những chàng nhạc sĩ, những nhà thơ đỏn dáng rồi đúng không? Thời sinh viên cuộc sống tuy khó khăn nhưng hầu như ai cũng có một sức trẻ, một bầu nhiệt huyết. Và rồi tình sinh viên luôn được thể hiện qua những bài hát tuổi học trò. Và đặc biệt chủ đề ngày hôm nay xin gửi đến quý vị bài hát đầu tiên. Cây đàn sinh viên chỉ có tình bạn thời sinh viên không thôi, bên cạnh đó còn có những tình cảm đôi lứa ngây thơ trong sáng và rất dễ thương như anh chàng trong ca khúc sau đây. Mắt Nai ơi xin đừng đi nhé em, dù cho ngày tháng có trôi qua, có những phong ba tôi vẫn ngồi mãi nơi đây. Thế đấy, tình yêu thở ôm mày đáng yêu đến thế đấy. Và bây giờ không để quý vị chờ lâu, một ca khúc rất dễ thương, Mắt Nai cha cha cha. Xuân vẫy chào cho mùa hè gõ cửa, có hai người lững thững bước trong mưa. Một chàng cờ tập làm thi sĩ, vu vơ buồn khi nghĩ đến chia ly. Liên liếc nhìn người dân đầu góc lớp, chợt nghĩ đến quy luật hợp tan. Truyền tay nhau mảnh giấy dưới ngăn bàn, để rồi nhớ mãi bóng người ơi. Bài thơ thật là hay và mang mát buồn của một khán giả ở Virginia đã gửi sang cho chương trình, cũng như muốn chia sẻ tâm tư, tình cảm và cảm nhận của anh đối với thời áo trắng, cái thời mà nhất quỷ nhì ma thứ ba học trò đó. Khi đọc bài thơ trên thì Uyên đã nghĩ đến một bài hát, à không phải là một mà là nhiều bài hát mới đúng. Xin mời quý vị đến với liên khúc Nỗi buồn hoa phượng do Đàm Vĩnh Hưng, Phi Nhung trình bày. Gặp lại người xưa trên đường đời tôi bước, lại thấy hè về như khung cảnh ngày xưa. Màu phượng hồng trong buổi chia ly, phượng vẫn đỏ, sao người xưa thay đổi. Người ơi còn nhớ màu bằng lăng tím đợi, hay đã quên rồi bởi năm tháng mờ phai. Ôi những dòng kỷ niệm mối tình đầu thật da diết. Mối tình đầu không phải lúc nào cũng thành, nhưng nó rất đẹp. Dù cho nó có kết cục vui hay buồn, thì trong lòng mỗi chúng ta, nó vẫn giữ một vị trí quan trọng. Ca khúc Phượng Buồn xin được gửi đến sau đây qua giọng hát của ca sĩ Mộng Thi. Và đây cũng là ca khúc khép lại chương trình với chủ đề Hoa học trò. Mọi ý kiến đóng góp và cũng như rất mong nhận được thư ủng hộ của quý vị gửi về cho chúng tôi theo địa chỉ. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.